mỏng hoặc mỏng. Hay là mỏng. Đây không phải là dáng đi ra sang mẹ rồi để có đi mất công qua đò chờ đồ sang bên kia lại hỏi. Nhưng mà đừng biết là thành làm trong bên làm cái quần trong đấy còn bên này nó vẫn là thuộc vào cái quần. Không phải đâu chút đi nhẹ, sao mà hỏi thôi. Chanh để cho anh ấy uống nước. Lại đưa thằng sang bên kia nó lại chăn chung lại nào. Và chứ đừng có trả đấy nó bảo là cứ đi qua đò cho nó cùng nhà em lấy. Đây, đây. Con nhỏ thôi không phải có. Đi qua trong cái đó chị đã bảo chị đi, chị từ chợ Công Vân nó lại bảo chị rằng đi qua cái đò đấy xong rồi ra chị cả đò đấy. Chứ nó chị bảo đấy này em ở bên Cánh Vân hay bên Quý Quân. Nó bảo cái này em ở bên Quý Quân. Thế nó nói mẹ nhà em ở bên Cánh Vân bên này đi không phải là dễ đâu. Thầy anh đi một tí đến nơi, thầy đánh đi từ lúc 8 giờ kém cơ mà. Đúng một tiếng rồi. Có nghĩa là nó lại tả là nhà nó bên Quý Quân bên kia kìa. Thế là nếu mà nó nói mẹ bên Cánh Vân bên này thì mình là dễ. Nó lại bảo là em chị qua đò sang bên kia thì điện cho bọn em đấy. Tốt cái này bán rộng dài đâu. Đưa sang đi. Nhưng mà mình ship hoa mình phải ship đến cái chỗ mà nhà tổ chức đám ma chứ. Sướng lắm. Được chưa? Cái loại bí này đang mưa nắng mưa nó không mọc thôi. 15.000 ạ. Ôi, 2 cân đi chị ạ. Ngoài nghìn không?
Có 2 cân này. Bán rẻ thì mua thôi. 15.000 cân. Ơ sao? Bán vào trong quán thì bán bớt tí. Vào quán phở ấy. Vâng. Không được rồi đấy. Xin cảm ơn.
Hay ăn rất chanh bao nhiêu một cân đấy? À thì mấy cái à? Nhỏ này thì 2 cân. 5.000 2 cân. Hai cân đủ. Bây làm gì vậy? Bỏ khô à? nước trong nước như là sao? Cái đấy to khổng lồ. Làm một mối này về ăn có một nửa Vì một cân cho cô. Nào người ta sụt nhà người ta còn câu sụt người ta ăn nửa bé bé này. Ăn đi. Thế cho bà. Đây đấy. chả mặc cảm này. Cân chanh em ơi. Cân hết chỗ này cho đi. Mà nho là này hết không hả?
Hiện tại chú thấy khu trang trại này rất đẹp. Kiểu gì chú cũng phải mua được khu trang trại này. Vâng. Cháu thấy khu trang trại này rất hợp lý để chúng ta mở khu du lịch sinh thái. Hiện tại cô gái này không hợp tác bán khu trang trại này với chú. Nhưng đối với chú, nó rất đơn giản. Sao lại có hai người lạ ở đâu lại đến trang trại của mình thế này nhỉ? Khu trang trại Chú ơi! Chú à? Đó là chú. Có việc gì mà chú lại đến trang trại của cháu này? Cái khu trang trại này của cháu à? Dạ vâng ạ, đúng là khu trang trại này của cháu. Mà có việc gì mà chú lại đưa người đến trang trại của cháu để làm gì? Liệu có sự nhầm lẫn gì không cháu? Theo chú biết, khu trang trại này của một cô gái nào đó mà. Dạ đúng rồi chú ạ. Khu trang trại này đúng là của một cô gái. Và cô gái đó là bạn cháu. Trang trại này cháu đã mua cho cô ấy. À, thế cháu là Sáng à? Dạ vâng, cháu là Sáng đấy. Rất hân hạnh được gặp cháu. Giới thiệu cháu, chú tên là Hải, giám đốc công ty xây dựng. Rất hân hạnh được làm quen với cháu. Chú à, cháu nhớ không nhầm, chú là đội trưởng của một đội cảnh sát. Sao bây giờ chú lại nói với cháu là chú làm bên xây dựng? Dạ đúng rồi. Trước kia chú làm bên cảnh sát, nhưng giờ chú đang làm bên xây dựng. À, thế à chú? À, cháu nhớ không nhầm là lần trước chú cũng đã đến đây và muốn mua khu trang trại này của cháu đúng không? Đúng rồi. Thực ra hôm trước chú đến đây cũng không có thông báo đến bạn của cháu. Nên cái buổi làm việc nó cũng không được kết quả tốt. Theo như lời nói của cháu lúc nãy, chú cũng biết là cháu nắm được tình hình rồi. Cháu bỏ cái bản thiết kế. Cháu ơi chú. Đây là mẫu thiết kế của công ty chú, cháu có thể xem. Hiện tại khu trang trại của cháu nằm đúng trung tâm dự án của chú, nên là chú muốn mua tất khu đất này. Cháu gửi chú lại bản thiết kế. Đúng là cái trang trại của cháu nằm trong dự án của chú thật. Nhưng mà cháu không có nhu cầu bán cái khu trang trại này. Mong chú thông cảm ạ. Trước đây cháu cũng có mua cái trang trại này để dành tặng cho một người bạn của cháu. Vì cô ấy cũng không có nhà ở. Nên hiện tại bây giờ cháu cũng không có nhu cầu bán trang trại này đâu chú ạ. Mong chú thông cảm giúp cháu nhé. Được rồi, cháu cứ bình tĩnh, nghe chú nói đã. Hiện tại khu trang trại của các cháu nằm đúng vào trung tâm dự án của chú, nên là chú mua cái giá rất là cao, nên các cháu nên cân nhắc. Hôm trước ấy, chú đã đến gặp bạn cháu và đã trao đổi trực tiếp, và chú đã giả cái miếng đất này là 200 triệu rồi, nhưng bạn cháu không đồng ý bán. Chú đã về công ty họp lại và đã thống nhất là mua với giá 300 triệu. Cháu nghĩ nào? Thực ra thì cháu cũng không quan trọng về tiền. Hôm trước chú có trả bạn cháu 200 triệu, hay là hôm nay chú có trả 300 hay là nhiều hơn nữa, thì cháu sẽ không bán khu trang trại này đâu chú ạ. Cháu đã mua khu trang trại này để tặng cho bạn cháu rồi. Thôi rồi, bây giờ như này nhá. Khu trang trại của cháu nằm đúng trung tâm dự án chú, nên chú trả cháu 500 triệu. Cháu nhất trí bán không? Chú ạ, thực ra chú có trả 500 triệu hay 1 tỷ thì cháu cũng không bán khu trang trại này đâu. Mời chú rời khỏi đây, và lần sau chú cũng đừng đến làm phiền bạn cháu nữa nhé. Thôi về cháu.
Mình nhớ không nhầm, ông này ngày trước là một viên cảnh sát, mà tại sao ông lại đi ép người quá đáng như thế này nhỉ? Mình không thể để ông ấy mua cái khu trang trại này của mình được. Tiêu, em đang làm gì đấy? Anh, em làm cái gối để đặt lên cái ghế này anh ạ. Anh Ôi. về rồi à? Ừ. Em mới đóng chiếc ghế này à? Vâng, em vừa mới đóng xong. Đẹp quá. Đấy, ngồi thử xem nào. Ôi, đây, từ đã. Em đang làm chiếc gối bông này là để lên đây đấy. Đấy, Thế cả. anh thử ngồi lên xem của em không? À. Ui. À. Ui. Ngồi ở đây cảm giác thật là thoải mái từ Tiêu ạ. Chiếc ghế này có thể bập bênh một chút nhẹ nhẹ như thế này này anh ơi. Ngồi ở đây cảm giác thật là thoải mái. Để em làm một cái tựa vào đây nữa. Mà em ngồi ở đây đi. Thôi, anh cứ ngồi đi. Rồi, chị Tiêu, em ngồi ở đây cho nó thoải mái xem nào. Lúc nãy làm xong nên là em cũng ngồi thử rồi. Ôi, nhưng mà công nhận có cái đệm này êm hẳn lên. Êm không? Đấy. Em thấy không? Ngồi thế này cũng thoải mái hơn đấy nhiều. Thấy không nhỉ? Em thấy sau những ngày làm việc mệt mỏi mình có thể ngồi ở chiếc ghế này để thư giãn đấy anh ạ. Anh thấy có hợp lý không? Hợp lý từ Tiêu ạ. Mình làm việc vất vả rồi cũng phải có cần thời gian để mà thư giãn nữa chứ em nhỉ? Vâng. Ơ, mà hôm nay anh đi làm về sao không phải về đường này mà lại về đường này vậy? Lại anh đi làm về có gặp cái chú Hải ấy. Chú đến đây và anh cũng từ chối với chú ấy luôn rằng anh sẽ không bán cái khu trang trại này đâu. Nên anh đã mời chú ấy về rồi em ạ. Có phải cái chú Hải người đậm đậm đấy không anh? Ừ. Hôm nay chú đến đây, chú ấy nói là chú ấy tên là Hải, nên anh nghĩ là chú ấy. Vâng, hôm trước em đã nói là không bán khu trang trại này, vậy mà chú ấy vẫn đến. Thôi kệ họ đi anh ạ. Chúng ta đã quyết định rồi, khu trang trại này mình sẽ giữ lại để nghỉ ngơi sau những ngày làm việc mệt anh ạ. Chúng ta sẽ không bán khu trang trại này đâu. Vâng. Mà còn một chiếc gối nữa, để anh làm giúp em nhé. Em cũng Vâng. ngồi nghỉ ngơi đi. Hôm nay em làm việc ở nhà mà con mèo này cứ ở bên cạnh em suốt đấy anh ạ. Chú mèo con này cũng rất ngoan đấy từ Tiêu nhỉ. Vâng. Nếu như chú mèo xám mà không bị mất là bây giờ mình cũng có 2 con rồi nhỉ. Rồi, từ Tiêu. Em có lưng nhá. Anh làm xong rồi à? Ui, êm lắm luôn anh ạ. Thoải mái không? Có. Đấy, nó cọ vào anh đấy. Chào ông nhá. Chào Hoàng Nghĩa. Mà đi đâu về mà lại có cái gùi thế này? Hôm nay tôi đi thu hoạch cái chanh không ạ? Mời ra ngồi. Vâng. Ông ăn bữa ăn của ông như này á? Thế ông không nấu cơm ăn à? Tôi ở đây có mỗi mình mà. Thì ăn bánh mì này tí là xong rồi có gì. Thế bà ngồi đây để tôi lấy nước cho bà nhé. Thôi thôi, không, ông không cần phải lấy nước đâu, ông cứ ngồi đi. Mà tôi thấy ông ăn mỗi cái bánh mì với lại uống nước lọc, làm sao mà đủ chất được, mà đủ được đảm bảo được sức khỏe để con đi làm. Nhưng mà tôi ăn bánh mì này tôi vẫn thấy nó ngon mà. Đỡ phải nấu nướng nách cách mất việc lắm.
Ông cứ ăn uống qua loa như này á, không đủ chất á, rồi lại ốm ra đấy ấy, lại khổ ấy. Mà mấy hôm nay trời mưa nhiều lắm. Ông ở trong cái nhà này có bị dột không? Cái nhà này thì nó cũng dột, nhưng mà tôi chuyển vào cái chỗ nằm vào góc khác thì nó cũng không dột. Thế còn cái chỗ nào mà nó dột thì tôi lấy chậu tôi hứng thế là được mà. Nếu mà ông xác định ở đây lâu dài ấy, thì ông xem sửa lại cái ngôi nhà này đi. Chứ không tôi thấy mỗi một lần mưa như này lại ướt hết. Thật ra để sửa ngôi nhà này ấy, thì cũng không đáng ngại lắm đâu. Nhưng bây giờ tôi chủ yếu là đang tập trung vào để kiếm tiền, để trả nợ cho công ty ông Hải đã. Sau đó tôi mới tính đến cái việc là sửa lại cái nhà này. Mà ông nhắc đến tiền thì tôi cũng mới nhớ. Đây, đợt này tôi cũng đi thu hoạch, đi chín xong là tôi đi chợ tôi bán cũng kiếm thêm được một ít. Thì tôi đưa cho ông để tiết kiệm và để trả nợ. Nhưng mà tôi thấy bà cũng vất vả lắm. Đi kiếm được ít tiền thì thôi bà cứ để mà chi tiêu hàng ngày bà. Còn số tiền mà tôi nợ ở bên chỗ ông Hải ấy, thì bà cũng không phải lo đâu. Tôi cũng sẽ cố gắng để tìm để giả nốt cho người ta. Bây giờ ông nợ một số tiền lớn như vậy, mà một mình ông làm thì đến bao giờ mới trả được hết nợ. Mà nhà đấy lại công ty ông bán hết rồi. Thôi bây giờ cái số tiền này thì nó cũng nhỏ thôi, nhưng mà nó cũng giúp ông được một phần nào. Còn ông nếu mà coi tôi là bạn ấy, thì ông cứ cầm lấy số tiền này để trả nợ đi. Thôi được rồi, bà đã nói thế thì số tiền này là tôi sẽ nhận. Và sau khi cuộc sống tôi sau này mà nó ổn định ấy, thì tôi cũng sẽ gửi lại bà sau. Bây giờ ông cứ lo việc trước mắt đi, còn việc sau này rồi lại tính sau. Tôi thấy bà bây giờ cũng không nên đi thu hoạch và đi chợ nữa đâu. Bởi vì tôi thấy công việc đấy bây giờ là cũng vất vả lắm. Việc đấy thì ông không phải lo cho tôi đâu. Bây giờ tôi cũng chỉ làm những công việc gì mà vừa với sức khỏe của tôi thôi. Mà ông Tuấn này, hôm trước tôi với ông thấy ông Hải đến trang trại của Tử Tiêu ấy. Ông bảo ông đi điều tra xem là ông ấy làm gì, ông đã điều tra được chưa? Cái việc đâu hôm đấy thì tôi điều tra ra rồi. Ông Hải ông ấy đến trang trại của Tử Tiêu. Là ông định mua cái trang trại của Tử Tiêu để ông đầu tư vào cái dự án gì đó. Ôi, thế làm sao mà được? Cái trang trại đấy của Tử Tiêu nó đang ở. Làm sao mà làm dự án ở trên đấy được? Mà cái ông Hải này á, bản chất của ông ấy vẫn như ngày xưa ấy. Đến người nhà ông ấy cũng không tha được. Đấy, cũng vì cái dự án của ông Hải ấy, ở trên trang trại của Tử Tiêu. Nên là tôi mới phải trả cái số tiền lớn như thế đó. Ông nói thế là như nào? Mà tôi vẫn chưa hiểu. Bởi vì là ông Hải ấy, ông muốn làm cái dự án trên trang trại của Tử Tiêu. Nhưng mà tôi không đồng ý. Thế cho nên là ông ấy bắt tôi phải đền cho ông một số tiền lớn như vậy. Thì ông mới không xây dựng cái dự án ấy nữa. À, thảo nào. Tôi bảo làm sao mà một cái dự án mà ông phải đền bù một số tiền lớn như vậy. Mà mấy lần tôi hỏi ông toàn giấu. Bởi vì tôi cũng chỉ muốn là giữ lại cái trang trại đó cho Tử Tiêu. Mà tôi cũng không muốn cho ông Hải đến đấy để xây dựng cái dự án đấy, để làm ảnh hưởng đến cuộc sống của Tử Tiêu. Nên là tôi mới giấu bà như vậy thôi. Việc này liên quan đến Tử Tiêu. Sao ông lại không nói cho con bé nó biết? Bởi vì trước kia về cách làm ăn cũng đã nhiều lần mà tôi làm cho con bé Tử Tiêu này nó rất là vất vả. Thế cho nên là mà cũng nhiều lần mà tôi đưa tiền thì nó không nhận. Nên là bây giờ tôi muốn làm như thế để giúp đỡ nó, để giữ lại cái trang trại đấy để cho nó ở. Thế ông đã đền bù cho ông ấy một số tiền lớn như vậy rồi. Mà sao ông ấy vẫn còn đến gặp Tử Tiêu để hỏi mua đất để làm gì? Theo như số tiền tôi với ông Hải thỏa thuận ấy, thì tôi mới trả cho ông được một nửa thôi. Nên là ông ấy sợ còn một nửa nữa là tôi không trả hết. Thế cho nên là ông ấy mang tiền đến chỗ Tử Tiêu để ông ấy mua chỗ đất đấy. Nhưng tôi thấy Tử Tiêu chắc là nó cũng không đồng ý đâu. Làm sao mà đồng ý được? Vì cái chỗ đất đấy là con trai tôi mua cho Tử Tiêu đấy. Bây giờ mà Tử Tiêu bán đi thì bây giờ con bé nó ở đâu? Nhưng mà cái tính cách của ông Hải ấy, thì bà biết rồi đấy. Thế cho nên tôi nghĩ là ông sẽ tìm mọi cách để ông mua bằng được cái chỗ đất đi đấy. Ừ, ông nói cũng phải đấy. Bởi vì cái tính cách của ông Hải từ ngày xưa rồi. Đến anh trai ruột của ông ấy là bố Tử Tiêu ấy.
ông ấy còn không tha nữa. Thì làm gì có chuyện bây giờ ông ấy bỏ qua cho cháu gái ông ấy được. Thôi bây giờ tôi với ông đã biết chuyện này rồi, thì tôi với ông phải nghĩ cách xem như thế nào để ngăn cản cái ông này lại. Chứ không thể để cho cái ông này mang tiếng là ông chú ruột để hại cháu mình được. Thôi được, việc này thì tôi cũng sẽ tìm cách để ngăn cản ông này. Chứ không thể để ông này làm hại với Tử Tiêu được. Mà ông xem như nào ông cố gắng nghĩ cách đi nhá. Mà có việc gì cần thì ông cứ báo với tôi. Thôi được rồi, việc này thì bà cứ bình tĩnh, cần phải có thời gian đã. Nếu có gì thì tôi sẽ trao đổi với bà. Thế bà ăn bánh mì với tôi. Bà ăn đi. Tôi chỉ ăn một nửa cái này thôi. Còn một nửa cái này để cần cho ông đấy. Mà ông cất tiền đi. Bà cứ ăn đi.